Xin chào các bạn, đây là một bức ảnh mình chụp trên Google Earth. Nó còn lưu lại ở cái chức năng mấy cái logo như này, đúng không? Vậy thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng Photoshop để xóa cái logo này đi nhé. Đầu tiên các bạn chọn chức năng này đây, Rectangle Marquee Tool này, ấn phím M, lệnh tắt bằng phím M nhé. Các bạn ấn phím M cho mình, các bạn chọn vào đối tượng này cho mình, được chưa? Đấy. Sau đó các bạn ấn chuột phải cho mình, các bạn chọn vào Fill, các bạn ấn OK cho mình. Đó, lập tức là cái logo logo của Google Earth đã bị xóa đi. Thế đó là một cách mà chúng ta sửa đổi chỉnh sửa cái bức ảnh Google Earth để làm trong những công đoạn tiếp theo. Thì mình sẽ ở bài này mình sẽ chia sẻ cho các bạn là như vậy.